là ờ, sức khỏe, giới hạnh với trí tuệ thôi. Nó còn giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào, lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết à. Nó ưu đãi cái gì cũng đầy đủ hết rồi, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hôn khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, đủ ấm sĩ thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Con cũng mong với mọi người từ cái chỗ mà con đi, họ hiểu rất là để kiểm tra trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây bang hay cái gì, rồi ông họ tra trên rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hạnh, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp. Mình vui với mình hạnh phúc là được. Người ta nói họ làm cái gì kệ họ ấy, tâm mình, nội tâm mình ấy. Thế nó hạnh phúc, nó an lạc. Mình chả cần gì, giờ họ nói tìm tiền cho mình, tiền mình không lấy nữa. Các ông đi tìm tiền nhé, mà giờ tiền đến với mình chả cần nữa. Nhiều hay ít cũng không cần nữa. Giờ cô mang đến chất đống cũng không cần nữa. Bởi vì mình có dùng đến, có cần đến đâu. Và ở đời là do cần cái đấy mới khổ. Nhưng mà giờ mình không cần rồi thì, nhưng mà phải khắc phục được khó khăn. Thấy họ ngồi ở bên ghế kia sung túc, mình ở đây không có cái gì cả. Mình vẫn an lạc, hạnh phúc. Hay là họ ở trong nhà chăn ấm nệm êm, mình ở ngoài đồng ruộng cái gì đó, nhưng mà mình vẫn an giấc, đúng không? An lành. Thì cái nội tâm mình như thế thì còn hơn cả ở trong nhà. Đấy, như được thì nếu mà mọi người mà ấy như thế thì bộ hành nhỉ? Dạ. Lên đường. Cái tấm lòng tốt anh nhỉ? Cái tấm lòng nhiều mang lại.
kia về rồi. Hôm nay Dạ cháu không có. nghệ sĩ nên mua cái chai nước mua cho một chai nước câu hả? Cho nước tôi. không nước nhỏ thôi. Hôm nay có duyên với gặp kỹ sư. Có xem trên kênh YouTube của con hay xem không? Có xem kỹ sư ngồi thiền ở trên núi thì ở trong Cái ghế cái ngồi thì mời bác uống nước ạ. Dạ con vườn lên đi đi học tắm rồi mời sư một chai. Con uống nước ngọt, uống nhiều không uống nước ngọt. Nhiều là con uống nước suối. gặp hai học sinh con. Vâng. Tôi có tin ở đây là một địa sư mà ở trong miền Nam đi bộ hành ra ngoài này. Đi đường thì nhìn thấy có ngờ ngợ không phải tuệ đi không. Có đạp xe quay trở lại có đi đằng sau ấy. Đừng quên. Dạ con quay bác được không ạ? Dạ. Anh đây là ở Hà Nội là gặp Tam Điền con vài ngày để học tập, còn cái anh này thì ở Ninh Bình xin đi, còn anh đây là Thanh Hóa đi quay YouTube đi lấy được họ cũng tự nhiên thôi, họ cũng đi để thấy cái niềm vui. Sư mà sống với niềm tin của phát hiện tuyệt vời, thử thách bản thân. Còn có hai anh nữa đi theo, một anh rất chịu về đôi, rất chịu nặng quá, đi cảm thấy còn đi sau thì không rõ và chịu áp, tùy theo sức khỏe nên là về học hành. Con nghe sư nói rằng là sư không lúc nào sư thấy buồn cả, bởi vì sư cũng chả thấy sư thiếu cái gì cả, mà sư cũng chả thấy là sư có cái gì cả, nên là sư không bao giờ sư buồn. Và mình nhiều cái vấn tư duy về cái sự đó thì mình thấy nếu mà không buồn tới thì mình cũng đấy bỏ, mình khắc phục rồi chẳng hạn như tham sân của mình ấy, nó không khởi lên thì mình cũng bỏ nhanh tránh. Nhưng mà con thấy rằng là cuộc sống của con rất nhiều về vật chất mà con vẫn thấy khổ. Vâng. Đấy, nhưng mà nghe thầy sư là nói như thế con thấy là ồ, thế mình như thế là mình đang có rất nhiều nên là mình không việc gì phải buồn cả. Vâng. Đấy. Mình đang giữ đấy. Và Nhưng mà khi mình ăn uống cái ngủ thì không
ngon. Có một cái gì đó đâu mà mình không nghĩ ra là nguyên nhân cái gì đó, mình thấy có một cái gì đó là mất mát hay như gì thiếu hụt cái gì to lớn. Tuy là cái gì mình có đầy đủ tiền bạc, nhà cửa, công danh, kể cả giờ lương, tất cả các thứ về cái nào là mình không thiếu gì ra, có con mình thành tư, tất cả mọi thứ, nhưng mà mình cảm thấy có một cái gì không an ổn, bất an, luôn cầm rình rập mình ở đâu đầu sau á, đang chờ nếu mà mình không biết tính quả nào. Con thấy rằng là cái cách sống của Chim và con nghĩ rằng là cuộc sống như thế là đủ thì mình sẽ thấy rằng là đủ. Vâng. Còn thì nếu mà mình cứ thấy là mình lúc nào phải băn khoăn về nhiều vấn đề áp lực quá thì mình sẽ đơn giản sống như sư, chỉ ngày ăn một bữa đó đi bộ này đêm thì một tiền mà con xem thì sư có thể một tiền cả đêm luôn. Vâng, con ngồi để con ngủ Luôn chứ không cần làm. Vâng. Vẫn là khi mà được một kiểu ảnh của nhà sư. đi bộ cũng trong ra đây. Thầy đi tắt những đường này. Vâng. Hãy đi từ Việt Nam ra. Đi miền Nam ra. Sáng nay là thầy dạy đi đường này là xe là con bên con quê vợ con ở đây. Đây là đường nào cũng được, họ cũng được họ nói. Hai người này khác nó gần. Nếu mà thầy đi bảo là phải qua Thái Bình, qua Thái Bình này, qua Hải Phòng, Hải Dương, sao mà không xa. Nó xa nên là Nếu mà thế thì sư đi từ trong kia ra là sư đi ra Ninh Bình, sau đó là sư đưa người và sáng nay là thầy ở Gối, đêm qua cháu ở với thầy mà. Thế á. Đấy, thế sáng nay cháu về quê vợ cháu thì cháu bảo tôi thầy đi vào Nam Định thì chiều nay nhà cháu ở Nam Định không thì cháu bảo thầy chiều cháu về thầy tiếp, thầy lại cắt ngang chỗ chạy lợn ấy thì đi không sang. Đấy, lại có sự không gặp thầy ở đây. thì cho mọi người vui vẻ là được rồi. Được rồi. Sư rất là vui. Thầy là bên điện sinh đất đi tu, sinh đất xong rồi thầy đi tu. Xem trên kênh của Yên TikTok là xem rồi mà nói về lý luận quá. Con đi về tôi đi. Thầy đến đây mọi người vui. Thầy toàn ngồi nghỉ thôi chứ thầy không ấy đâu. Đêm toàn ngủ ngồi. Sư là tối nay sư về Hưng Yên. Sư về Hưng Yên. Hưng Yên mà chắc là bây giờ Thì thời gian 6 giờ là có cái chỗ nào ấy, cái chùa nào mà mời thì sư về. Đi rồi đầu đây cũng có đi nhưng mà yêu. Nhưng mà ở đây người ta không có cái nhà. Cũng có. ở đầu đây con đi có cái gì điện đồng cái to Làm cái đầu ngay đầu vào thôi. và có mấy cái cuối cùng cái kênh nhé. Nhưng mà còn có thể biết thì con vào con nghỉ qua đêm thì Nhưng mà đi hôm nay cũng rất là nhiều cái Nhiều nhưng mà không có quan thần linh ấy thì hiểu như nói nhá. Sông nước cũng nhiều người. đi đường này cũng được. Con bảo nếu mà thầy đi Hưng Yên mà đi Thái Bình là thầy đi quá xa rồi đi đường Vâng.
đi qua vào Hải Phòng sang Hải Dương. Hy vọng có đường tắt sang nhưng mà nó xa lắm. Vâng. Chính xác đi chỗ này là gần. Còn Rồi cái nắng sư phát mà ngồi không nên mặc bộ này đi. Tặng nhập rồi. Không phải đơn giản. Quê vợ đi lớn con là đúng là quanh quẩn cái duyên này. Ngồi ở toàn những cái chỗ mà rất nhiều muỗi chứ không phải không. Hôm qua ngồi ở chỗ đấy, em ngồi với thầy đi, không có mấy đâu. Thế bọn con sang bên chỗ mé quan tàu có nhà dân ấy. Nằm ngồi bên mé tàu mà tôi tránh người ta sang ấy. Hai em coi người ta đi tôi sang cái làm việc. Con cũng muốn là nó thật sự là cúng dường thầy nhưng mà lắm muối quá nên lại sang bên chú đêm trừ Chỗ của thầy muỗi họ tránh. ít không, nói thật là hôm qua ngồi ít muối, con lúc con ngồi thì không biết. Vâng. Dạ thưa con năm nay 44. Trẻ. Sinh năm 81. 1981. Dạ. đây còn năm là một tuổi dốc. Con thì sinh ra mẹ sinh ra năm 15, 16. Nhưng mà ở chùa mất 2 đến 3 năm lên quê. Họ đi bộ hành từ năm thứ 6. Dạ con đi từ Bắc Nam ra ngoài đây chính là giờ lần thứ 4. Dạ thưa con quê gốc là Hà Tĩnh. Nhưng mà ở đây thì ở Nha Trang. Gia Lai. Tu hành thì con hay ở dưới Nha Trang. Dạ. Nha Trang ấy có nhiều sư ở trong. Rồi con ở trong thì con tu hành với học tập với họ. Nhưng mà con thì lại phát triển đi. Họ thì hay lúc đọc. Con xem mà mỗi người con thì phép cất thực đổ chay vào khi mà mình đi cất thực đấy, buổi sớm họ cho trước 12 giờ Không ai cho ở mình đây thì chỉ có nhà dân ăn chay thôi, cái quán chay ở đây cũng không có luôn. con cái chay của thầy chỉ cơm Không là được rồi. Cái cơm là chay rồi, có đẹp rồi. Con của cơm rau vừng à. đấy là do mình ví dụ là cầu kỳ không phải Họ có thì cho như thế nhưng mà khi mà vào gặp họ nấu cơm là cơm của họ ăn được rồi, không cần gì cũng được, nhưng mà họ cho rau với lạc thì rất đẹp, nhưng mà nhiều khi không có thì của trung tâm là cũng rất đẹp rồi. Chỉ cần có thế thôi, sống như thế nào sống như thế là luôn thấy mình như thế là vui vẻ. Hôm nay là được đi bên sư này cảm thấy bình an. Chỉ có xem thôi đã thấy rằng là mình, cuộc sống của mình nó, trong cái tâm của mình nó đã thay đổi. Không. Ấy rồi mọi người nghỉ ngơi rồi con xin phép lên đường nhỉ? Dạ. Ở bộ hành trên thì năm con chào sư. Nếu có duyên thì sẽ còn được ngày nào đó gặp lại sư. Từ đây sân khấu bên nhà xa không? Xa đấy ạ. Tết từ đây. Con đi con biết rồi. Hôm đây
đi nhớ em có số điện thoại. Một tuần nay mà hôm nay ông đã về đến đây rồi thì nghe thế. Thầy con đi hơn 2 tháng nay rồi. Đi hơn 2 tháng nay rồi. Thế à? Thế thì có việc gì đấy? Thế bây giờ thí dụ như buổi tối thì là mình về đâu mình ngủ ăn? Tối thì cây gần đây hỏi tin nghỉ điện ngủ. Sao để ngủ mình nghĩ đi đi vào nhà chùa nào đấy mình ngủ chứ. Ở đó an lành, an ổn. Thế chứ chẳng may mưa gió thì thầy trò làm sao? Mưa thì Thôi kệ đấy, chờ xuống chung rồi. Thế à, thế để rèn luyện để đắc đạo đấy. dạ. Thế thì nhất rồi. Thế thì khả năng là Sắp sửa thành Phật vài đời năm rồi. là thầy sẽ đắc đạo đấy. Vâng, Yeah. đắc mình như thế ạ. Cống rồi ok. Thầy đắc đạo đấy. Thầy vào cho con ăn cơm. Như hàng tháng mùng 1 không nhầm là con vẫn tụng kinh như thầy tụng kinh này mà cái này con bây giờ con là con vẫn tụng là tụng mà kinh. Nhưng mà thầy không thả đã. Thầy ngồi đây không thả đã. Mình nói là hôm nay ăn chay, mình nghỉ dưỡng, không làm điều trị, không làm điều ác nữa.
thầy xem là có phải không đây này. Sau mỗi thôi tụng kinh Địa Tạng ở 10 ngày trái còn hồi hướng công đức cho oan gia trái chủ với lại gia đình tổ tiên nhà mình người đã mất. Vâng, như thế là tôi làm luôn theo đó. Dạ. Con cũng không biết thế nào thì con lấy cái này về là con cứ tục xong cái kia cái Địa Tạng nó là bắt đầu là con lại hồi hướng cái này. Và cũng có một tờ phát nguyện nữa, xong bắt đầu cái tờ này là cái tờ hồi hướng. Vâng. Con bảo không biết là con cứ làm như thế này thì không biết là con không gặp thầy thì cũng là nhân duyên thì hôm nay con gặp thầy con minh bạch thầy của thầy duyên không phải không. Cái hồi hướng này bắt được đi vô về tâm của mình nhé. Tu thành vô thường chính là chính giác để giúp đỡ mọi người. Cái phát nguyện là không đủ con là dân rốt nát không biết từ cái gì lúc nào và như nào đâu dân luôn luôn thì đâu thì con cứ theo cái này Mọi người cứ học cái đó thì không phải là đời đó là do mình tham dụng nhiều hơn trẻ để mình học về nghe kinh sách về thánh xã nghe không cần thì đi học đại học hay là cái gì đâu cái mà mình ra rồi mình không có làm điều ác ấy mình điều thiện ấy như thế là người có trí thông minh nhân và những cái người mà cho dù họ đi học cao hay không ở nào thì trên mà họ làm ác hay là làm không gì mới ấy, là họ là tù vũ và mình nghĩ cao nguyên đi trên đấy đến cái hội viên thì vừa bộ hành vừa học tập vừa rèn luyện vừa đến để hưởng yêu với mọi người thế còn bộ mà không đi tới đây thì đâu có lên tỉnh thất của mọi người và đâu có có duyên thì mà đi bộ hành như thế con mới có duyên họ nhận không phải thì thôi và không phải thì mình hồi hướng với những bà con quyến thuộc khác. Nam mô Di Đà Phật. Nam mô Di Đà. cái đấy là nói là phải mình có biết họ vào hàng nào đâu. Vâng. Chẳng hạn như là họ đi vào ba đường ác thì mình chẳng biết là như nào. Vâng. Người thì sinh lên cõi Phật, người thì sinh lên cõi trời. Mà cõi Phật thì phải tu hành thật là đắc đạo mình được lên cõi Phật. Ai cũng được về Tây Phương Cực Lạc đâu. Họ mà chết đi mà sanh lại làm con trâu con bò thì cô hồi hướng được đâu hắn không nhận được Quỷ xuất sinh. Nhưng mà mình biết là những cái người mới chết mà người thân của mình sinh vào con trâu con bò như thế thì mình đem về mình nuôi mình chăm sóc cho không bắt nó đi làm cày rồi khi nào mình cho nó ăn cơm nước đàng hoàng thì nó tốt đẹp nhưng mà giờ mình cũng không biết đó là vâng nên là giờ trong cái màn vô minh ấy thì một công đức đối với lại mình đa giới trừ giới làm khi tu hành của mình thì mình khỏi rơi vào như thế người mình nói là họ chết rồi rơi vào đó rồi mình trước sau gì mình cũng rơi vào đó chứ không tránh khỏi nếu mà mình rơi vào đó rồi cũng như con trâu con bò này hắn bắt cày mình thì hắn ưng thì hắn bán hay là hắn giết hắn ăn thôi mình thế rồi mình tu hành ấy mình nghe theo lời Phật dạy thì mình thoát mình không như thế. Hỏi nữa đi để thầy không biết cho. Không duyên mới gặp được thầy ở đây nên không nghĩ gì đâu. Thì có duyên với thầy. Vâng, được rồi hạnh phúc là tốt đẹp rồi qua đạo tràng của mọi người ấy, thì con cũng thấy vui vẻ hạnh phúc. Con cũng mong như mọi người được hạnh phúc vui vẻ. Khi nào cũng như thế thì đến thì con cũng đã đến rồi, Phật thì cũng đã đến rồi, cái gì cũng với mọi người rồi. Nào đến giờ thì ấy thì cho các con lên đường bộ hành vậy. Nam mô Phật. Con chúc thầy sức khỏe nhé. Dạ đâu. Nam mô A Di Đà.
sao thầy ạ? Dạ dạ. Dạ vâng. Cháu thầy nhá. Thầy thì cháu đi trước. Bà bảo ô tô nó chạy nó lên cao đi. Qua một chút để thầy lên đường. Lấy tiền đâu? Vâng, thế thì vâng. Xin cảm ơn. Nhân tấm lòng này của viên không cắt này. Dạ cho mình. Dạ. Thầy không nhận. Cho anh nghỉ vào này. Lấy của anh cái gì? Lấy của cho mà mình còn nó ra thì tính cho là được rồi. Chị đấy, chị vừa mới quay dưới kia xong là em chạy ra Sách kia bỏ đưa cho thầy ký đồng tiền mà thầy không nhận. Thầy không nhận. À, cởi áo, cô cởi áo. Không biết nói. Đây. À chú à? Dạ. Họ nói kiểu gì? Nó biết nói tiếng mình. Ôi cô ạ, không đi tung nữa. Ô tô. Hôm nay bánh bên nước dùng để mình phục vụ rồi nhận tấm lòng để hồi hướng công đức này. Hôm nay ăn rồi, hôm nay dùng bữa rồi, được rồi. Tại vì chúng tôi không làm được.
lại đấy. Còn khi mà làm phải hay là con thì không có nhận tiền bạc hay là không cần tiền trả hàng, không có nghĩa là không cần ai thì đi theo để đấu giá và không cần ai thì ai an toàn thì đi theo để không cần đó. Con chỉ cầu mong sức khỏe. Đúng rồi, con thì không bao giờ nhận tiền bạc của ai qua bất kỳ ai cả. Tại vì con không có đệ tử, cũng không có Phật tử, cũng không có gì cả. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Ngày hôm nay nhận đủ rồi, không nhận là gì? Đủ duyên. Con xin này nhận một chút rồi, con ít cũng được rồi. Ôi, không biết ý cũng được, nhưng mà khi chưa nhận thì con mới nhận được, khi ăn rồi nhận thì không được. Dạ, với lại đi như thế này là con thì không có đệ tử, cũng không có Phật tử, cũng không có chùa, không có nhà gì cả, một mình đi tập học theo Phật dạy mà cũng không có nhờ ai quyên góp, cần phải nói ở đâu rồi người ta đến bố thí ấy, cũng không có nhận tiền dưới bất kỳ hình thức nào của ai cả, cũng không có thông qua ai là để nhận tiền bạc, để quyên góp ấy. Thì con cũng nói với mọi người như thế, không cần phải gì sự. Con chỉ có đi khất thực đến giờ buổi sớm á, gặp thì bố thí cái đồ chay, đồ cơm ăn rồi thì con không nhận. Đúng giờ như thế chứ con không bao giờ nhận tiền bạc của ai cả dưới hình thức nào, kể cả đồ vật dụng, những cái đồ y áo hay là những cái thứ gì đấy, con thì không có thị giả, cũng không có cần ai giúp đỡ cả. Mọi người đi theo như thế này là họ tự nguyện họ đi theo, chứ con cũng không có mời họ đi theo để quay hay để làm ekip hay để gì cả. Không, nhưng mà họ thấy vui vẻ thì họ quay phim, việc của họ thấy hạnh phúc ấy, chứ con cũng không cho họ, mà cũng không có mời họ, mà cũng không đuổi họ, mặc kệ. Thì cũng nói cho mọi người biết như thế đấy, rồi để hỏi mọi người không hiểu đấy ấy rồi thông qua ai đó rồi tiền bạc hay là các thứ đồ đạc ấy thì nó không có chân chánh. Và cho nên Nam Mô Di Đà Phật. Mọi người ở đây ai có câu hỏi thì cứ hỏi thầy, không thì mình giải tán cho thầy nghỉ ngơi buổi trưa nhỉ thầy ạ. Em ở đây rồi mà. Thầy Văn Minh cho con cách mà làm cho Cái gì vậy không? luyện được cái ý chí như thầy. Như bản thân con chẳng hạn, bình thường con biết là con cái nhà nó chưa được vâng lời, bây giờ nghe thì mình cũng nóng, mình dạy con học bài mà con chưa được làm đúng theo cái yêu cầu của mình, chỉ cần yêu cầu về bài học thôi. Mình cũng nóng tính là sau đấy mình biết lỗi là mình không nên như vậy với con, nhưng mà mình hôm sau mình lại gặp lại, mình lại như thế, mình chưa sửa thì không có cái cách nào. Cái việc của nó đéo bật được. Nam Mô Di Đà Phật. Có cái cách là mình từ phát nguyện tu thành Phật, tu thành vô thượng chánh đẳng chánh giác ấy, rồi mình bằng cái quyết tâm đó rồi mình bỏ, mình mới loại ra được. Nói muốn thành được cái đó thì mình phải bỏ gia đình, bỏ nhà cửa, bỏ đi tu để thành tựu. Mình có cái ý chí, có cái niềm tin quyết cao liệt, cao thượng như thế mình mới đi được. Chứ còn không, mình không có thì không có quyết tâm hay là cũng không có cái mục đích chí hướng gì cả, cũng không có cái niềm tin gì. Mình nghe rồi mình đi thử cái vu vơ như thế, hay là không đặt niềm tin đấy, không có cái quyết tâm gì thì mình không làm được đâu. Tại vì khi mà chẳng hạn như là ở đời mà anh Phật nói cố gắng đó là mình sẽ trở thành một người học giỏi nhất, thì mình phải siêng năng tinh tấn, kiên trì chăm chỉ học bài, thì như thế thì từ bỏ, không đi chơi nữa, không tham chơi nữa thì học thì nó mới giỏi được. Thì cả giờ tu hành cũng thế, mình muốn đạt được cái trí tuệ thì mình phải bỏ cái đời sống dùng tham ấy, thì mình mới quyết tâm được. Bây giờ mình không có thì nó không quyết tâm. Vâng, chưa đủ mạnh. Mình phát nguyện mục tiêu của mình rồi thì đạt ra như thế là mình đó là mình
sẽ vì lợi ích cho mọi người, vì trí tuệ, vì cao thượng cao cả, mình phát cái tâm to lớn mình đi thì tự nhiên cứ suy tư nữa là các bậc thánh, bậc A La Hán, bậc ấy họ làm được, tại sao mình làm không được? Mình nói theo, rồi mình bỏ mình đi, họ tuy không được như họ nhưng mà cố gắng hết sức. Mình như Phật bỏ gia đình không đi thì mình bỏ gia đình mọi người đi, rồi thì khi mình giải thoát được thì mình mới đủ cho họ giải thoát được. Cho giờ mình chưa cứu được mình thì cứu ai được? Mình chưa bỏ được mà quên người khác bỏ thì thôi chịu chết thôi. Mình thì bỏ được chứ, giờ mình đang ở nhà hay là mình bỏ rượu rồi mình mới khuyên được người khác bỏ rượu, chứ giờ mình đang uống mà kêu nói người khác bỏ rượu thì chắc không chịu được, không nghe, nhưng mà mình làm được. Chẳng hạn như giờ mình bỏ, mình tu hành được, thành tựu thành đạt được, mình giải thoát rồi mình nói người khác được, nhưng mà phải có cái ý chí, cái bất nguyên ấy to lớn, cái tính của Phật pháp có như thế, ảnh hưởng như thế, thành tựu như thế thì khi đó mình mới là tin chắc. Bỏ cái này thì mình nó đạt được cái kia to lớn hơn thì mình mới bỏ. Chứ giờ nó không hiểu gì, mới hiểu sơ sơ là nó nối tiếp, nó chịu, nó không chịu khổ, nó không vượt qua đấy. Chẳng hạn như là mình đi đường như thế này, là mình đi đó là cầu cái đạo giải thoát, mình khắc phục khó khăn mà mới đi được vài cây số đau chân, mình lên xe mình đi thì nó lại không được nữa. Vâng. Quyết tâm. Dạ, nhưng mà ngày xưa thì lúc mà Đức Phật có con rồi, nhưng mà con Đức Phật đó là con là cháu của vua, vợ thì cũng là con của vua, mọi thứ về tiền tài, tiền bạc, nhà cửa, ăn uống các thứ không phải lo, thì Đức Phật sẽ không phải lo lắng khi cho con, cho gia đình. Bây giờ ví dụ mọi người đã có gia đình, đây là anh nói thế thôi, nhưng mà chính Đức Phật còn lo hơn cả mình đấy. Đức Phật là lo cho cả Giang Sơn, một vị vua là cả đất nước chăm họ, có vợ có con đó, tuy là nói là của có đó nhưng mà họ là khổ hơn, lo hơn mình nữa. Mình là một gia đình có một vài người, mà Đức Phật là lo cho cả đất nước, cả con cái, mà mình đấy so với ông là không có thì mình đấy không phải. Khi mà mình lên làm vua rồi mình mới biết là lo cho người này, thấy người kia nghèo khổ là họ lo hơn nữa. Thì cái đó cao thượng là Đức Phật chứng minh là họ to lớn như thế, vua nữa rồi. Nếu mà họ bỏ đi vua là cả đất nước là theo họ là rất là khóc lóc và khổ não, trăm họ là nhờ ông á quản lý, mà giờ ông đi rồi rất là buồn khổ. Nhưng mà cũng chính vì là ông khẳng định cái điều quyết tâm á, Đức Phật làm như thế là được, mà mình nhỏ mà mình không làm được thì mình nói là dễ cái gì, đúng không? Mình có mấy trong bỏ đi cùng lắm là 6 người, gia đình 4-5 người, nhưng mà mình nói là đã như thế là mình đã làm không được rồi. Nhưng mà cho mình lên làm vua cái thứ bỏ nổi không? Tuy là khó như thế mà Đức Phật vẫn bỏ được mà mình thì lại không bỏ được. Thì mình lại nói Đức Phật lại dễ bỏ hơn, không phải. Ngài lại khó bỏ hơn mình nhiều lần nữa. Tại vì khi mà cái lòng tham của mình nó càng nhiều rồi, chẳng hạn như mọi người mà cho mình 100-200 nghìn thì mình không tính, nhưng mà cho một vài trăm tỷ coi, hắn tham thì rồi hắn không bỏ. Nhưng mà giờ Đức Phật là nhiều tiền vàng như thế, đầy đủ như thế mà Ngài cũng bỏ. Có cả vua chúa, cả nhiều người sai, nhiều người thương yêu như thế mà Ngài cũng bỏ. Thì thể hiện là cái tinh thần cầu đạo là to lớn, mạnh liệt, không có ai như thế được cả. Thưa thầy, là vấn đề lớn nhất của con người bây giờ là gì, và Phật giải quyết vấn đề đấy như thế nào? Vấn đề lớn nhất của con người ở mình đây là sức khỏe, giới hạnh với trí tuệ thôi. Và Phật giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Không phải là khổ ạ? Thì vượt qua cái đó thì không khổ nữa, giải quyết cái đó là không khổ nữa, có đạo đức, có trí tuệ rồi nó biết giải quyết được. Đức Phật cho đến thời này là 2.500 năm, bạn biết là đến thời đó là chưa có sách vở, có sách vở, có chữ viết. Thời đấy có ngôn ngữ, có chữ viết, có chữ Pali. Theo các cái kinh sách bây giờ ấy, theo như lịch sử là họ nói là không phải do Đức Phật viết ra mà là do các đệ tử tập kết lại và viết ra. Và hiện tại thì trong bản thân trong đạo Phật cũng
chia ra nhiều cái trường phái tu hành khác nhau. Thì và thì theo thầy là mình nên tu hành theo cái trường phái nào? Mấy cái đấy để không đi vào tà đạo. Mấy cái đấy thì lý luận thôi, lý luận để nói là có chữ viết hay là Phật viết hay là không cái gì. Mấy cái đấy không quan trọng, cái đấy cãi nhau, cho nên nói là chữ viết hay là không chữ viết, nhưng mà cái quan trọng nhất là đi theo đường giới định tuệ. Phật đã nói như thế rồi, giữ giới luật, chẳng hạn như là Phật bảo giữ 5 giới thì mình giữ 5 giới, Phật bảo giữ 8 giới mình giữ 8 giới, thì mình có thiền định hay 10 giới hay 250 giới đó. Thì chẳng hạn như mình không giữ rồi mình lý luận lung tung, chẳng hạn như Phật bảo ăn ngày một bữa thì mình lại chế ra rồi mình lại ăn 2-3 bữa rồi mình phạm giới, nó thành ra không có định nữa. Tất cả mọi cái là đều do cái tâm tham, dục tham của mình nhé, thì mình thành ra như thế. Nhưng mà mình cứ làm đúng, mình cứ giữ giới thì theo giới định tuệ như thế, thì rồi mình bỏ làm điều thiện thì chả cần tu cái gì nữa. Chả cần kinh sách, chả cần gì, cứ giữ giới tu hành. Bảo đừng có sát sanh, những cái đó thì ai cũng thuộc, nói ra cái là thuộc cả. Kêu chẳng hạn như bảo đừng có đi với vợ người ta, rồi đến khi hay là này nọ không chung thủy với gia đình ấy, hay là người vợ thì lại không đi với chồng người ta, cái lại đi làm bậy bạ ở trong ấy, rồi nó lại phạm hay không ấy, rồi phạm giới thì nó thành ra như thế đó. Nhưng mà mình giữ được thế thì đâu có đến nỗi gì đâu, sống hạnh phúc mà. Nhưng mà cứ giới rồi trên nền tảng như thế thì mình biết chứ. Còn kinh sách ấy thì chẳng qua là viết lại, thời Phật kể lại những cái câu dạy đó, rồi những cái kinh sách, rồi những cái để cho mình học hỏi, mình nói theo cái gương hành ở đó. Nhưng mà cốt lõi là như nói bát chánh đạo hay là 37 phẩm đạo đấy, mình trên nền tảng đó thì mình khai thác ra, mình học thôi. Chứ mình nói là kinh sách nào thật hay cho đúng đường đó, đúng đường nhất đó là mình làm thiện, là giữ giới cho chắc chắn, từ bỏ dục tham thì nó đi đến hiển thiện. Như đi như thế này chẳng hạn, như con đi trên đường con biết mình mà bộ hành nó khác so với đi xe, ngồi xe đi nó khác, và nó cái cảm nhận đấy. Vâng. Cái đấy thì thuộc về cái nguyện hạnh của mình. Nhưng mà mình biết rồi, đến khi mà mình đọa địa ngục ấy, hay là đọa rồi nói là không phải là tôi mà do kiếp khách ấy, hay là cúng rồi tôi sát sanh rồi tôi làm rồi tha tội cho tôi, thì cái đấy nhân quả nó không có. Mình cứ làm rồi, nếu mà mình tu hành được ấy thì chẳng hạn như là địa ngục nó hỏi đó là tại sao ông phải xuống địa ngục đây thả tôi ra, tôi làm con gà này tôi chiêu đãi mọi người là vì tôi chiêu đãi tôi mới sát sanh, các ông phải thả tôi ra, thì cái đấy không có, tại vì không tội được. Nhưng mà mình chiêu đãi họ hay lầm dỗ mà mình sát sanh nhé, mà mình cúng ấy, thì mình đọa địa ngục rồi thì mình cũng vui vẻ thôi. Chứ mình cái đó là biết nghiệp của mình mà. Nếu mà mình biết sợ rồi thì mình sống đừng có sát sanh nữa, đừng có làm nữa thôi, cái đấy khổ lắm. Rồi thì mình nói thôi ăn chay cho chắc chắn, như con biết rồi thì con không vay mượn nữa, thôi con ăn cái rau, cái quả, cái cỏ gì đó sống cho nó qua ngày hạnh phúc ấy, rồi đi thôi, chứ không muốn vay mượn thêm thịt của ai nữa. Giờ mình ngồi đây ai tới lấy thịt ăn của mình, họ cũng mình cũng đâu có muốn đâu. Như con sư tử hay con hổ ấy, mình đi ra ngoài ăn thịt mình, cái người thân mình đi tìm trả thù mà, đúng không? Đi tìm trả thù rồi này nọ, chứ mắc cái mấy con gà rồi mấy con đó chẳng qua nó không biết nói đây, với này nó yếu quá, nó vô thế quá, nó không làm được cái gì, chứ không là nó cũng như mình chứ. Nhưng mà theo cái mình chưa biết ấy, thì mọi người cứ chưa ăn chay được thì cứ phát nguyện, cứ dần dần để tu cho mình, rồi theo cái duyên nhân quả của mình đấy, cái nghiệp. Mà ai mà tu hành được cho mình thì tốt đẹp, mà không tu hành được thì mình cũng phải theo cái nghiệp của mình đấy, thì mình cũng vui vẻ. Chứ mà giờ bảo họ nói tôi vì người này hay cái kia rồi ông tha cho tôi, vì cha mẹ đấy ông tha cho tôi, không có. Nhân quả trả vay, chẳng hạn như giờ mình
giết người rồi vào trong tù rồi ra ông hãy trả cho tôi vì người này người kia đấy. Mà tôi phải phạm giới sát sanh. Nhưng mà như mọi người á cái tâm một tháng và ăn chay một bữa 2 bữa như thế thì cũng thấy tốt đẹp rồi. Dần dần thì mình nhiều hơn, dần dần thì lương thiện thì đâu có gì đâu mà. Con thấy mình khổ một cái là do mình chạy theo cái dục tham ở đời. Bây giờ mọi người để xe đó cũng sợ mất xe, đúng không? Đi đâu cũng sợ mất xe. Bây giờ con đâu có sợ mất xe đâu. Không sợ mất xe. Gì cũng lo hết thật. Con chỉ sợ một cái là mọi người cho được cái này. Ai đâu uống một chai thôi chứ ai đâu giờ cái này chia cho mọi người uống nhỉ? Dạ, mọi người một chai nước. Dạ. Vâng, chia nước cho mọi người gì? Tới con xin lọc cái sơn. Dạ. Uống cho con. Lấy ra phân phát cho mọi người. Thầy Cường người đầu tiên nữa. 2 đứa. Vâng. Để lấy lọc. Xin lọc. Bây giờ thì cần khổ một cái là nhưng mà cái tấm lòng của mọi người thì mình nhắc thì có rồi tu hành chứ cũng không vì mình khổ mà mình chạy cả. Nhưng mà thấy không, mọi người thấy con ôm một bát nước như thế làm sao con đi được. Vâng. Tâm của con ạ. Dạ. Mời mọi người dùng nước này. Dạ. Xây cái này phát mọi người học. Dạ, phát đi cho mọi người học. Bình An ạ. Vâng, Em đi qua Thái Nguyên lên đây này. Dạ, con đi từ Thái Nguyên. Bây giờ mình đi yên thôi. Dạ, con đi Cao Bằng, Hà Giang. Dạ. Xong thầy sẽ quay trở lại. Dạ có chứ, con quay trở lại này, con lại quay, có khi là hữu duyên con lại quay trở ra nữa. Nhưng mà con phát nguyện đi khắp đất nước. Nhưng mà con lần này con đi hết miền Bắc rồi. Nhưng mà khi ra đây thì con ưng đi chỗ nào con đi. Con muốn đi đến tỉnh nào thì thuận đường nào ấy. Chẳng hạn như giờ đi tới kia con vòng sang Tuyên Quang, con không cần đi lên kia cũng được. Tại vì Cao Bằng mình cũng đã đi rồi, nhưng mà giờ chưa đi là mình phải tới đã. Con phải tới trên đấy. Sư Đức Phật có qua Việt Nam không thầy? Không, Đức Phật thì không Vòng biết Ấn Độ. Dạ, ngài đi ở trong Ấn Độ. Đi hết đất nước Ấn Độ thôi. Dạ. Ấn Độ ngày xưa 16 nước mà. Xưa ít mà anh. Ngày xưa đâu có đi đâu. Gần Ấn Độ có nước nào, nhưng mà là coi như Đức Phật chưa bao giờ đi ra. Không biết được, chắc có ngài cũng đi, nhưng ngài đi khắp thế giới. Đi hết. Dạ, ngài đi nhiều lắm. Con thì cũng không biết, như giờ mình đây thấy đi ra Lào, Campuchia đồ vẫn được cơ mà. Hôm bữa con hỏi là cái thời mà Đức Phật chưa thành đạo này, Đức Phật có đi hết. Nếu mà Đức Phật thành đạo rồi thì cái đấy đi như thầy vậy nè. Con không biết đâu, nhưng mà ngài Đức Phật thì có những lúc đi đến những phương xứ ngài đi 3 tháng mà không tới. Đi dài của đó. Con có hỏi cái vụ mà sư qua. Cá họ đâu có lấy đâu, không cất đặt. Còn lúa là không cần ra, cứ lấy rồi về ăn rồi tự nó mọc. Mấy cái đó là thầy đọc trong kinh Tiểu Bộ á. Kinh Tiểu Bộ nãy thầy nói là có hết. Chào thầy nhá. Chào em nhé. Có hết là từ thầy Xe máy. Có ai đưa lên em ơi? Còn đưa ai lên không? Em ơi. Về thấy ở đây là trường bộ. Qua lên luôn kia được không? Kinh trường bộ với kinh trường A Hàm. Cái đó là mình gõ trên YouTube rồi. Là coi như Phật lúc ở đây lúc về đi trở về là thấy ở đây đông đông nhìn vào thì thấy cũng vậy luôn. Cũng nói về Phật Vị Lai cũng như thế, nói chung là nói 7 đời Phật, ngài nói rõ ràng là đâu. Rồi tới bây giờ là 7 đời Phật. Chưa, tới Phật Thích Ca là 7 đời rồi, đời thứ 7. Rồi ngài nói tới 7 đời Vị Lai nữa. 7 vị Lai như thế nào đến vị thứ 7 thì ngài không nói. Nhưng mà vô lượng ở trong ấy, đầy vị. Nhưng mà thời đó là
con người sống hạnh phúc lắm, tuổi thọ nó dài. Thấy Không theo dõi suốt từ ở trong cái thời của trong vua các là bạn ngắn đi lại các thầy đó. kia. dạ. Cái thời Nha của Trang cái rồi. vua là ngắn lại. Không, đến cái thời vua nhưng mà tùy theo thời đó là chuyển luân thánh vương. Thời này không có chuyển luân thánh vương, thời này là gọi như thời tượng pháp nên là nó như thế này. Thời cổ thời này con người làm ác, chuẩn bị đến một thời mà con người đạt đến 10 tuổi là lúc đó không có tu, chém nhau không chém giết. Con người sống 10 tuổi ha. Dạ, tuổi thọ có 10 tuổi. Trong Là- kinh nói đó. Là sắp tới ha. Vâng, tương lai á. Trời ơi. Rồi lúc đó bệnh dịch ba trung kiếp đao binh, rồi trung kiếp đói khát, rồi trung kiếp bệnh dịch nó tới. Nghe trong kinh nhá, về nghe kinh Trường Bộ, Trường A Hàm nói về nghe về rồi quả đất này nó hình thành như thế nào, rồi nó cháy đi như thế nào ở trong Là kinh Tiểu Bộ Trường Bộ có hết ha. dạ, dạ, trong kinh Nikaya với A Hàm. Là sắp tới con người mình chỉ sống 10 năm thôi là mất 10 năm là mất. Nhưng mà đến đó còn lâu. Đến đó tuổi thọ con người đang giảm xuống, đi giảm tuổi thọ đến 10 tuổi rồi mới biết mình mới tu hành. Lúc đó mới biết sợ hết. Vâng, giờ như họ vẫn không biết sợ đâu. Đó, con người mình khi mà được một bậc chánh đẳng giác nhìn thấy rồi nói ra rồi mới biết. Chứ giờ thì mình đâu có biết đâu. Thế khi nào bệnh nhân quả nó trổ ra nó mới biết là sợ. Vâng, khi đó thấy bệnh sắp chết hay là có cái u hay là cái gì, biết là mấy ngày nữa bệnh chết. Không. Đây cũng cứu vớt được mình sợ quá sợ. Vâng, khi mà già chết ấy, rồi bắt đầu khi đó mới hoảng. Cái giờ thì đang trẻ như mình như con, nhưng mọi người đấy là chưa thấy. Nhưng mà khi mà già nhăn tay chống gậy rung rồi nhìn thấy như thế này rồi mới chuẩn bị là con người lúc đó là nó chuyển sang trạng thái tâm ma, mới thấy như ma trên đất ấy, rồi mới thấy khiếp đen. Giờ thì chưa, mà khi đó tu làm thiện không kịp nữa. Tại vì ai cũng nghĩ là chẳng có cái gì xấu nó sẽ đến với mình như thầy. Vâng, rồi khi đó không kịp mà tu nữa, sức cũng không có nữa, trí tuệ nó giảm, nó mất quyền quê hết rồi. Ai cũng nghĩ chẳng chỉ có điều đẹp đến mình không có điều xấu. Vâng. Là cần tu. Dạ, với lại nhiều người họ nói là vui chơi cho thoải mái, không cần tu tập cái gì cả. Mọi người về nghe kinh Nikaya với A Hàm nói hết không đấy, 4 bộ kinh đấy, 2 bộ kinh đó là đầy đủ, nói cả quá khứ, cả vị lai, cả kinh tu hành, cả nó không thiếu thứ gì trong. Đấy thì cần Nam mô một Dạ. chữ Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin được chúc thầy, con Dạ. xin được chúc thầy thân tâm an lạc. Dạ, Xin Nam mô được Di Đà Phật. được hai chữ bình an, A Di Đà Phật. Vâng, A Di Đà Phật. Chị Ngọc ơi. Thưa là bánh với sữa hôm nay ai dùng này nhỉ? Dùng ngọ rồi không Nhưng mà dùng. đây là có chữ tấm lòng của Tấm lòng nhưng mà dặn này hồi hướng công đức nhỉ. Hôm nay dùng của xin thầy dặn này hồi hướng gì dọn mọi người thầy cầm cái này cho nó nhẹ. ăn rồi Thầy cầm cái này cho nhẹ cái này nào. dùng của Thầy chỉ nhận đấy thôi. Cơm các thứ bây giờ thầy Ôi, em mà không ạ? Thôi thì mình tập Em theo ơi, dõi em suốt. vừa về, em vừa về. Nam mô Di Đà Phật. Dạ mọi người hạnh phúc nhé. Vâng, Nam mô Di Đà Phật. Nam mô Di Đà Phật. Được chưa nhỉ? Chị Ngọc ơi, chị Ngọc lên đây sửa. Sinh nhật ở đâu quán là bây giờ. Đây là ma có đi đâu em về hai ba chục ảnh cơ này tấm ra từ ở bên tấm rộng đấy về đấy, đi đường bao nhiêu người cho nước không lấy, mỗi cây tượng cho mày lấy không bao nhiêu thầy một cái thì đóng góp gì không? đóng góp gì đâu, ông có ăn cái gì đâu mà đóng góp, chỉ ăn cơm đúng một buổi sáng, bao nhiêu người cho dọc đường nhưng không lấy.
tre căng tre. Chưa bôi thuốc nhỉ, lấy thuốc bôi những kẻ này tối mà mua. Kính thưa quý vị, trong nhiều ngày qua, việc ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, một người đàn ông mặc trang phục như nhà sư, đi bộ qua các địa phương, được nhiều người dân, Phật tử tập trung với số lượng đông cúng vật phẩm, thức ăn, tạo ra nhiều hình ảnh, clip gây sốt trên mạng xã hội. Sau nhiều năm tập học theo lời Phật dạy, tự tu theo cách thức hạnh đầu đà, đầu trần chân đất, đi bộ từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam. Thời gian gần đây, ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, thời gian gần đây trên mạng xã hội sư Thích Minh Tuệ. Tin cho biết ông Lê Anh Tú tức Thích Minh Tuệ là sư thầy Thích Minh Tuệ. Tình Vlog, dạo hôm nay Tình đi trên đường quốc lộ 1A thuộc địa phận tỉnh Long An thì Tình vô tình nhìn thấy được một nhà sư đang đi du tăng. Con không có chùa, ở đây để con xin cơm. Sống không nhà, không gia đình. Nhận lại ở trên đường á, đi ở đâu đông rác đâu. Trời ơi, vậy là những cái bộ đồ này là từ ở trong nghĩa địa hả sư? Vâng, cả trên đường đó, cả rác đó. Còn sống thì còn đi, chết rồi thôi. Có cảm nhận được cái cuộc đời này, biết được cuộc đời này khổ. Mình làm sao mà mình sống đừng có hổ thẹn với lương tâm, với lại đừng có hại ai cả. Sống hiền thiện là được rồi. Cái sự hạnh phúc là không phải nhiều tài sản, nhiều quyền lực hay là nhiều cái gì mình đạt được hạnh phúc, mà hạnh phúc là mình không có cái gì cả. Nện cho một đống xịt máu thì mình vẫn mong cho họ sống hạnh phúc. Cho dù họ không nói gì nhưng mà mình vẫn mỉm cười, mình vẫn mong cho họ sống được hạnh phúc vui vẻ, mong cho họ được hạnh phúc vui vẻ. Con mong cho mọi người sống được hạnh phúc vui vẻ. Dạ, thôi thật cảm ơn sư.
tập chứ không mình không có giả dối được đúng không? Dạ dạ. Mình gọi là mình lên trên TV được mà. Quả đồi Quyết Thắng đó là cũng là một cái khu di tích cũng đi vào lịch sử của Thanh Hóa. Còn bên phía kia là cầu Hoàng Long. Đang đi đường vòng của bác ạ. Em muốn vòng qua cái Bỏ đường áp ra cả luôn. Bao nhiêu đồng bao nhiêu đồng. Mọi người có thể thấy anh zoom to lên. Là 8 năm rồi con chưa về nên là con mình không biết đâu. Nhưng mà con mình đôi khi với bố mẹ mình giống như mọi người ở đây đều được khỏe mạnh, đều được hạnh phúc ở trên đảo Phật. Được thì xin thầy rất tang. Đức Phật nói, khi chọn cho mình cuộc sống lương thiện để đi qua cuộc đời này, cái đó như phải một mình chống lại vạn người. Mặc giáp mang khiên ra đi, quyết tâm sẽ không thất bại. Trong những ngày qua, việc ông Lê Anh Tú hay Thích Minh Tuệ, 43 tuổi, tạm dừng việc đi bộ khất thực đã thu hút sự quan tâm của dư luận. Sau một tuần trở về Gia Lai ẩn tu, sáng ngày 10 tháng 6, ông Lê Anh Tú, tên thường gọi là Thích Minh Tuệ, đã về thăm bố mẹ tại xóm 6, xã Ia Tô, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Được. Tại vì không có màu vàng nhưng mà con là một người tập tu tập học nên là chưa đủ để mà khoác cái y màu vàng đó. Khi mà mình chín thành tựu gọi là viên mãn giới luật, mình có thiền định, mình có trí tuệ, mình được giải thoát rồi thì mình cũng xứng đáng mình khoác chiếc y màu vàng. Con xin phép hỏi thầy một số câu hỏi nó ngắn gọn đấy ạ. Đầu tiên là con người sinh ra cần ăn mặc đi lại, tư duy sáng tạo ấy, thì đấy có phải gọi là tham không ạ? Ăn mặc đi lại, tư duy sáng tạo. Vâng. Con người có nhu cầu ăn mặc đi lại bình thường ấy thì nó có gọi là tham không ạ? Cái đây gọi là tham không nhận. Vâng. Được biết trong Phật Pháp có thuyết duyên khởi thì thầy có thể giải thích thêm về thuyết duyên khởi là như thế nào không ạ? Thuyết duyên khởi á hả? Dạ. Thuyết duyên khởi đầu tiên là con người mà ăn mặc tư duy sáng tạo, hay là những cái gì á, là giờ anh hỏi tham ở trong này có cái gọi là ăn mặc tư duy sáng tạo, làm như thế trong đấy cũng có tham và không tham ở trong đấy. Vâng. Chứ không phải là nói tham, có cả tham với lại có cả không tham ở trong đấy. Tại vì nếu mà mình ăn mặc ba y bát biết đủ, đơn giản, tri túc thì nó không tham nữa. Ăn chẳng hạn như ăn ngày một bữa, nuôi thân để tu hành thì nó không tham nữa. Đi lại mình đi xe đấy, tu hành như thế thì mình không tham nữa. Sáng tạo, tư duy mình tư duy điều thiện, điều tốt, điều lành, điều Phật dạy á, điều giải thoát thì nó không tham nữa. Tư duy sáng tạo như thế, sáng tạo cuộc sống của mình thì nó không tham đời sống, kiểu dục tri túc, ít muốn biết đủ ấy. Dạ. Dạ. Còn cái thuyết thập nhị nhân duyên thì trong nhân duyên ấy, với lại nếu mà mình ăn mặc, con trả lời câu hỏi trước cái xong rồi nhá, làm như theo lời Phật dạy, ăn từng đấy, mặc từng đấy, ở từng đấy, đi lại từng đấy, tư duy như thế, sáng tạo như thế là không được gì. Nhưng mà nếu mà mình ăn mặc nhiều đồ ấy, rồi mình sáng tạo ra nhiều của cái vật chất, rồi cất đặt, chấp thủ, dính mắc, rồi đi lại sáng tạo, xe sáng tạo ấy để cho mình
gọi là dục lạc á, đời sống, hay là tư duy những cái để cho mình thỏa mãn cái tham vọng của con người thì nó thành tham. Có cả tham hay không tham ở trong đấy. Còn cái thuyết nhân duyên đấy thì có 12 nhân duyên ở đó Phật dạy rồi. Thập nhị nhân duyên đó, vô minh duyên hành, vô minh duyên hành, hành duyên thức, thức duyên chân sắc, nhân sắc duyên sâu xứ, sâu xứ duyên xúc, xúc duyên thọ, thọ duyên ái, ái duyên và thủ, thủ duyên hữu, hữu duyên sanh già bệnh chết. Thì 12 nhân duyên đó thì không ai cãi được nữa. Trong Thánh á, Kinh Thánh á, Dạ. Phật có dạy rồi. Nó là giải thích cho cái đời sống của mình nó là vô thường đúng không ạ? Vâng, đó là cái sự vô thường, cái sự vô thường khổ vô ngã, không có gì là của mình cả. Cái này sanh có cái kia sanh, do vô minh, do những cái nhân duyên đó mà tạo thành khổ đau. Con biết là trí tuệ nó là thứ quan trọng nhất cần tăng trưởng ấy, thì theo thầy là mình cần làm những gì để mà tăng trưởng trí tuệ lên ạ? Trí tuệ, giới, định, đây là giới, đây là định thì tăng trưởng trí tuệ. Có giới, có định thì trí tuệ tăng trưởng. Dạ. Dạ. Con mạo phép hỏi thầy là thầy đi bộ hành như này thì nó có giúp cái trí tuệ nó phát triển không ạ? Hay Có là giúp trí tuệ phát triển. nó như nào ạ? Khắc phục tham, khắc phục sân, khắc phục si, khắc phục khó khăn, chánh niệm để nó đạt đến thiền định. Học giới, tập học kham nhẫn kham khổ cho mình thì đạt đến có giới, học giới, tập học từ cái giới sinh định, định sinh tuệ, tăng trưởng trí tuệ. Con cũng đọc qua cái Phật tánh ấy, nhưng mà cũng chưa hiểu rõ lắm là Phật tánh với lại tánh không hay tánh biết ấy, nó là như nào ạ? Phật tánh thì khi mình học theo lời Phật dạy bỏ được tham sân si, hay là không theo lời Phật dạy mà tu hành được giới định tuệ, có biết được niết bàn, chứng được niết bàn, đó là Phật tánh. Còn những cái mà không chứng được như thế là không Phật tánh. Chỉ có tính biết, tính nghe, tính thấy như thế thôi, nhưng mà đó không phải là Phật tánh. Phật tánh là phải có từ bi hỷ xả, phải có trí tuệ giải thoát niết bàn là Phật tánh. Vậy cái tánh không với lại tánh biết nó là có cùng nghĩa với lại Phật tánh không ạ? Tánh không với tánh biết, nhưng mà phải biết cái gì, không cái gì thì nó mới cùng nghĩa, có thể cùng nghĩa và có thể không cùng nghĩa. Chẳng hạn như thuộc về không tham, tánh không ấy, không tham, không sân, không si, chuyên điều thiện, biết, tánh biết điều thiện, đây là thiện, đây là ác, đây là bất thiện, đây là không phải điều lành. Như thế là cũng đồng nghĩa, có đồng nghĩa và không đồng nghĩa trong đấy. Tánh biết của mình là biết như thật đây là khổ, biết như thật đây là khổ diệt, biết như thật đây là nguyên nhân của khổ, biết như thật đây là khổ diệt, biết như thật đây là con đường đưa đến khổ diệt, thì đó là tánh biết, Phật tánh. Bằng trải nghiệm của thầy ấy thì thầy có thể mô tả để mà hình dung ra niết bàn nó là như nào không ạ? Niết bàn ở đây là không có khổ, không còn khổ nữa, không còn khổ đau nữa là niết bàn. Cảm ơn thầy. Khổ là niết bàn, không có cái gì phải mô tả hơn nữa. Khi mà ở trạng thái không thấy có cái việc gì mà khổ đau cho mình nữa, không còn chứng ngại, không có tham sân si nữa là niết bàn. Câu hỏi cuối con hỏi thầy là nếu mà bây giờ vô thường nó đến với thầy, thầy có muốn nhắn nhủ gì với đại chúng không ạ? Vô thường nó tới thì con cũng mong là mọi người thường nghe làm theo lời Phật dạy, để tu hành đem lại lợi ích cho mình với mọi người. Dạ, A Di Đà Phật. Cảm ơn thầy. Dạ. Cảm ơn thầy đã khai thị cho mọi người. Vâng. Dạ, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
khi giờ cuối có cái tóc rồi ấy. Ngồi xuống cái giường là được rồi chứ không ngồi tí là nó đau á. Không biết nghe, không biết tính. Duyên khi nào đó thì lại gặp mọi người nhỉ. Ba luyện để đắc đạo đấy.